tiếp các bạn, trước chúng ta đã tạo xong cái phần token, chúng ta nên trả nó về cái dạng bắt đồng bộ luôn. Thì chúng ta nhớ cái transform result này nó không có tạo ra một cái thia, mà nó chỉ trả cái kết quả về dạng giống như một cái thia thôi. Thì tiếp theo chúng ta sẽ viết cái phương thức để dùng để validate token mỗi khi mà nó truyền lên. Thì chúng ta sẽ viết ở trong cái phần token handle này luôn. Cái phương thức này chúng ta dùng để chúng ta check thì mỗi khi cái request nó được gửi ra thì nó sẽ gửi cái token trong request đó. Thì chúng ta sẽ quay về ngay chỗ đây, ngay cái chỗ on token validate này, chúng ta sẽ gọi cái phương thức đó ra. Thì lúc này ở đây chúng ta sẽ gọi đăng ký cái service này. Thì chúng ta sẽ đăng ký cái interface này trực tiếp. Chúng ta sẽ quay về, chúng ta sẽ add cái phương thức đó vào trong interface trước. Để chúng ta phô nó vào cái interface. Thì ở bên đây chúng ta mới gọi nó được cái phương thức đó. Thì cái context này chính là mọi cái request mà mỗi khi nó gửi lên trong cái context này sẽ chứa cái request hiện tại mà nó được đẩy lên trên server. Đây thì lúc này chúng ta sẽ gọi này, bất cứ một cái request nào gửi lên nó sẽ chạy vào cái phương thức on message receive này trước, xong rồi nó sẽ chạy vào trong cái phương thức này. Nó giống như một cái middleware vậy đó. Khi mà chạy vô trong cái validate này, chúng ta sẽ nhảy vô đây, chúng ta sẽ validate nó. Thì ở đây nó sẽ truyền vào một token validate content. Thì ở đây chúng ta sẽ truyền nó vào trong đây. Rồi như vậy ở đây thì chúng ta cứ truyền những cái điều kiện và chúng ta check thôi. Giờ chúng ta sẽ ghi thanh nó về thôi. Thì đầu tiên chúng ta sẽ check cái claim, bởi vì trong cái token, trong cái body chúng ta tạo rất là nhiều cái claim, mà bây giờ cái request nó đẩy lên mà cái không có bất cứ cái claim nào á, thì chúng ta sẽ ghi thanh nó trở về nó fail và cái token nó không có giá trị. Tiếp theo chúng ta sẽ check những thuộc tính trong cái claim mà chúng ta đã định nghĩa. Chúng ta có thể check issue này nó có tồn tại hay không, là chúng ta có thể copy ở đây. Chúng ta get username mà chúng ta check trong cái hệ thống của chúng ta. Chúng ta sẽ select nó ở trong database của chúng ta mà có cái username, có nghĩa là đúng cái token mà đã chứa được cái thông tin mà chúng ta add tạo lúc ban đầu, có cái username này. Chúng ta sẽ add thêm cái service iUser vào. Như vậy chúng ta sẽ tìm cái user service vào trong đây. Và bây giờ ở chỗ đây chúng ta sẽ quay trở lại user service, chúng ta sẽ viết cái phương thức để check cái user bởi username. Chúng ta add cái này vào trong interface y chang vậy thôi. Thì bên đây tiếp tục chúng ta sẽ gọi cái ra thôi. Đây chúng ta có thể check như vậy. Nếu mà cái user không tồn tại thì chúng ta thông báo câu này. Hoặc là chúng ta có thể check thêm cái điều kiện cái thời hạn của cái token nó còn thời hạn hay không. Chúng ta có thể check tiếp cái điều kiện đó. Giờ chúng ta sẽ test chạy debug thử để chúng ta check cái điều kiện này. Thì hiện tại chúng ta chỉ check cơ bản như vậy thôi. Rồi chúng ta có thể viết cái phương thức ghi log ở trong đây nữa cũng được. Ở ngoài thực tế chúng ta có thể ghi log sau khi mỗi lần mà nó chạy vô validate cái token là mỗi người đăng nhập nó ghi log vô, hoặc là chúng ta sẽ update cái date time, cái last date time mà người dùng đăng nhập vô. List date mà người dùng đăng nhập, chúng ta có thể làm nhiều cái sự kiện ở đây tùy theo chúng ta suy nghĩ. Ngoài thực tế mà chúng ta có thể làm những cái công việc gì đó. Thì bây giờ chúng ta check debug thử. Thì đầu tiên ở đây nãy chúng ta sửa ở đây, chúng ta sẽ thấy đây nó sẽ báo lỗi đây. Bây giờ chúng ta sẽ copy cái này dán trở lại. Còn nếu mà cái trường hợp mà nó đi qua hết tất cả mọi thứ mà nó thành công thì lúc này chúng ta sẽ cho nó đi thẳng vào trong controller nào đó. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại chỗ cái category này. Chúng ta sẽ gắn thêm cái author guide vào đây. Cái attribute author guide này giống như MVC ngày xưa vậy đó.
Thì mỗi khi một cái request nó gửi lên thì cái phương thức ở trong cái token này luôn bắt được cái request đó, nó sẽ chạy vô cái phương thức này đầu tiên, và nhờ vào cái attribute author guide nó sẽ chạy vào cái phương thức này của chúng ta để nó check cái token. Thì ở trong đây chúng ta đã check sẵn rồi, nếu nó bị bất cứ một cái nào mà nó không thỏa điều kiện ở trong đây, chúng ta đều ném nó ra một cái fail, thì lúc này cái request đó nó sẽ nhảy vào trong đây cuối cùng. Cái luồng của request nó đầu tiên nó sẽ chạy vào đây cái middleware này trước, sau nó sẽ cho nếu có cái author guide á, nếu cái controller nào mà chúng ta gắn cái từ author guide thì ở đây chủ yếu là chúng ta sẽ test cái controller category này, nên chúng ta sẽ đặt cái từ author guide lên đây. Thì khi mà nó gặp cái từ author guide nó sẽ chạy vào trong cái on token validate này, nếu mà nó không có author guide nó sẽ bỏ qua và nó chạy thẳng ra cái on chain này, nó cho chúng ta đi thẳng vào controller. Bây giờ chúng ta sẽ check debug và chúng ta sẽ test thử. Cái này nó bị lỗi về đây, chúng ta sẽ đặt cái va. Chúng ta còn phải định nghĩa một số chỗ nữa. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử. Bây giờ chúng ta sẽ quay qua test bằng Postman. Chúng ta sẽ dùng cái công cụ Postman này test những API, thì cái công cụ này quá nổi tiếng rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ copy cái đường in URL này vô đây, 44312 này, chúng ta sẽ copy vào đây. Giờ chúng ta sẽ chọn tới cái API là category mà chúng ta đã đặt từ author guide trên đó rồi. Chúng ta sẽ vào trong cái author guide giấy xanh này nè, chúng ta vào chọn vào cái bearer token. Cái token này chúng ta sẽ bỏ trước. Thì bây giờ chúng ta sẽ không có truyền cái token vào trong cái đường link này, mà ở đây chúng ta có đặt author guide. Bây giờ chúng ta click thử. Được chỉ định default change. Chúng ta sẽ quay trở lại chỗ mà config cái token đây, nó đang báo cái S authentication này, chúng ta đang thiếu cái default challenge schema. Thì chúng ta sẽ quay ở chỗ đây, chúng ta sẽ gắn thêm ở đây. Và chúng ta thêm hai cái thuộc tính này vô nữa. Chúng ta sẽ gọi nó từ trong JWT pair default này, chúng ta sẽ có mấy thuộc tính. Bây giờ chúng ta sẽ chạy lại API. Ở đây chúng ta cần phải thêm một cái thuộc tính là add ở đây nữa. Thì ở dưới config này chúng ta phải add đủ hai cái thuộc tính này thì nó mới chạy được cái authentication của chúng ta. Giờ chúng ta sẽ tắt, chúng ta chạy debug lại. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại click lần nữa coi. Đầu tiên nó đây nó sẽ chạy vô request đến, chúng ta bỏ qua 4001 này nó báo chúng ta do chúng ta không có cái token. Vậy bây giờ chúng ta sẽ tạo qua token trước. Ở đây hồi nãy chúng ta đã có cái token này, chúng ta sẽ quay, chúng ta copy token, chúng ta gắn vào trong cái Postman. Chúng ta sẽ chọn bear token, chúng ta dán vào. Bây giờ chúng ta sẽ gửi lại. Đây nó chạy vô đây đầu tiên. Lúc này nó đã chạy vô cái on token validate rồi. Do trong cái request chúng ta đã có cái token thì nó sẽ chạy vô đây thôi. Chúng ta sẽ đi debug vô trong đây coi thử. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ check cái claim trước. Đây nó sẽ có 9 cái claim, đúng như cái thông tin của chúng ta rồi. Bây giờ chúng ta xuống dưới, chúng ta đang tìm ra claim, chúng ta đang tìm ra cái, nó cũng tìm thấy luôn nè. Chúng ta shift F9 chúng ta sẽ thấy được nó trả ra giá trị, nó đã có cái issuer trong đây. Bởi vì nó không có bằng, nó khác nâu nên nó không thể chạy vô đưa đây. Bây giờ chúng ta sẽ xuống đây tiếp. Ở đây phải không bằng nâu chứ. Đây lúc này nó đã tìm thấy user của chúng ta. Bây giờ chúng ta coi thử cái user name của chúng ta. Đây username có value bằng admin. Chúng ta xuống tiếp. Chúng ta lấy ra được chữ admin, chúng ta sẽ tìm trong nó. Đây chúng ta check là trong database có cái user đó là đúng, có nghĩa là cái token đó nó chứa đúng cái thông tin của cái người dùng đó rồi. Như vậy chúng ta sẽ bỏ qua cái điều kiện này luôn rồi. Chúng ta sẽ coi thử cái thời hạn này như thế nào. Có cái value đây. Chúng ta sẽ sửa code ở đây một chút. Ở đây chúng ta sẽ lấy cái số mà chúng ta get lưu trong cái token, cái ngày hết hạn ra, chúng ta sẽ bạc nó lại thành một kiểu date. Và chúng ta lấy date để trừ cho cái ngày giờ hiện tại. Nếu mà nó âm á, thì có nghĩa là nó hết hạn. Thì lúc này chúng ta có thể thu exception nó ra. Đây chúng ta có thể thông báo nó cái câu này.
Bây giờ chúng ta sẽ chạy lại thôi. Đây chúng ta sẽ xuống từng cái. Đây chúng ta đã thấy nó là âm 368 phút. Có nghĩa cái date mà chúng ta đã tạo cái token này lúc 8 giờ 39 phút sáng ngày 13. Như vậy là nó đã âm 368 phút, đó là token nó đã hết hạn. Bây giờ chúng ta bỏ qua luôn. Đây chúng ta đã fail thì nó sẽ chạy vô đây, chúng ta sẽ bỏ qua. Chúng ta là chứng thực không thành công. Còn cái trường hợp on authentication fail này có nghĩa là khi mà chúng ta gặp một cái lỗi nào đó trong khi mà chứng thực thì nó sẽ nhảy vào đây. Bây giờ giả sử như ở đây chúng ta sửa code ở đây là một chút. Bây giờ chúng ta sẽ chạy code lại thử. Chúng ta click đây. Chúng ta bỏ qua đi bắt. Đây chúng ta nhỏ xuống để chúng ta thu exception ra. Thì lúc này nó sẽ nhảy vô cái on authentication. Có nghĩa khi mà chúng ta lỗi cái code internal nó sẽ nhảy vô trong cái phương thức này. Token, đây nó sẽ dăng cái exception ra cho chúng ta. Giả sử như chúng ta cho nó mọi thứ đều ok hết, chúng ta sẽ đóng cái code này luôn. Bây giờ chúng ta sẽ chạy lại. Bây giờ chúng ta sẽ xuống, giả sử như chúng ta cho nó thành công hết, nó không có cạnh test fail gì hết thì có nghĩa là nó chứng thực thành công. Thì bây giờ chúng ta bỏ qua. Thì lúc này nó sẽ cho phép chúng ta đi thẳng vào trong cái controller và chúng ta sẽ get được cái dữ liệu, có nghĩa là cái token này đã xác thực thành công. Có nghĩa là chúng ta ở trong đây chúng ta không có ném ra một cái lỗi nào hết, chúng ta không có ném cái fail nào thì nó cho chúng ta đi thẳng vào controller. Tùy theo cái điều kiện mà chúng ta muốn check trong đây thì chúng ta viết theo những cái điều kiện trong đây. Còn có theo cái tiến trình là cái request đến nó sẽ đi vào cái thằng này đầu tiên, và sau khi mà nó validate thành công thì nó chạy xuống cái này. Còn nếu mà nó lỗi cái code internal rồi nó sẽ chạy vô cái on authentication fail này. Chúng ta sẽ để ý ở đây một chút, có nghĩa là khi mà chúng ta nhảy vô đây validate cái token mà nó contest mà fail á, thì nó vẫn chạy vô đây và nó trả ra. Thì lúc này ở trong cái contest nó ném ra một cái lỗi, ở đây nó sẽ có một cái error đây, không, hoặc là error description, đây là một cái chuỗi thì chúng ta có thể ghi log nó đây. Thì cái chỗ phương thức này là đầu vào thì chúng ta có thể ghi log, và phương thức bị lỗi internal chúng ta cũng có thể ghi log. Nói chung là chúng ta sẽ tìm hiểu cái ghi log của API ở những bài sau. Chúng ta sẽ đăng ký cái ghi log thì chúng ta có thể ghi con log ở một cái middleware này để chúng ta biết được chuyện gì đang xảy ra đối với cái request đó. Thì ở đây chúng ta có thể ghi log khi mà nó trả ra cái cuối cùng, để trước khi nó trả về client, cho dù xử lý được không xử lý được author guide chúng ta cũng nên ghi log nó đây. Chúng ta có sử dụng cái thuộc tính này để ghi. Chúng ta không cần ghi log ở đây cũng được, chúng ta có thể ghi log nó ở trong, ngay ở bên trong phương thức này. Như vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong cái phần validate token. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.